Dịch thuật Vạn Tín xin gửi lời chào trân trọng tới quý khách hàng và quý cộng tác viên. Khi nói tới lĩnh vực dịch thuật, chắc chắn tất cả chúng ta đều luôn mong muốn tìm được một đơn vị thật uy tín và tận tâm để hợp tác, và từ đó cho ra kết quả cuối cùng là những bản dịch chuẩn với giá cả hợp lý. Có thể nhiều người nghĩ rằng với kết nối Internet phủ rộng khắp mọi nơi cùng với các nguồn thông tin phong phú đa chiều, bạn có thể dễ dàng tìm kiếm dịch vụ dịch thuật qua mạng Internet nhờ Google, cốc. Chính xác, việc tìm kiếm trên Internet rất dễ dàng, nhưng việc lựa chọn mới khó. Trong vài năm trở lại đây, thị trường dịch thuật nở rộ với hàng trăm, hàng ngàn văn phòng, công ty dịch thuật khắp cả nước. Tuy nhiên, thực trạng đặt ra có rất nhiều đơn vị dịch thuật sử dụng người dịch thiếu kinh nghiệm hoặc không đúng chuyên ngành, thậm chí lạm dụng máy dịch như Google Dịch trong công việc. Lợi ích của việc này rất rõ ràng, họ sẽ luôn có được chi phí cực kỳ thấp để cạnh tranh với đối thủ và tăng lợi nhuận. Và chắc chắn, với phương pháp làm việc như thế, người chịu thiệt hại chính là những người sử dụng dịch vụ dịch thuật. Vì chất lượng bản dịch chính là yếu tố tiên quyết trong ngành dịch thuật. Kế đến những người chịu thiệt hại tiếp theo sẽ chính là các bạn biên dịch viên, khi bản dịch của các bạn không được chỉnh sửa, chỉ ra lỗi sai để khắc phục và tiến bộ, mà còn có nguy cơ không được trả tiền do chất lượng thấp. Vua thép Andrei Carnegie từng nói, bí mật của thành công không phải là bạn làm thật tốt việc của mình, mà là tìm đúng người làm thật tốt việc của mình. Và đó cũng chính là lý do dịch thuật Vạn Tín hoạt động trên thị trường dịch thuật biên dịch. Đối với dịch vụ dịch thuật, Vạn Tín chỉ sử dụng người đúng chuyên ngành để dịch, và ở cấp độ cao nhất để phù hợp với từng mục đích sử dụng cụ thể. Dịch thuật Vạn Tín luôn sử dụng người bản ngữ để dịch hoặc hiệu đính tài liệu. Với các khách hàng lâu năm hoặc các dự án lớn, dịch thuật Vạn Tín cung cấp đội ngũ dịch và quản lý dự án chuyên biệt cho khách hàng để việc quản lý được thống nhất và liền mạch. Bằng những nỗ lực của mình, Vạn Tín đã đạt chứng chỉ ISO 9001:2015 cho hệ thống quản lý chất lượng vào năm 2017 và cũng trở thành thành viên chính thức của Hiệp hội Dịch thuật Hoa Kỳ ATA trong cùng năm 2017. Ngoài ra, Vạn Tín đã triển khai hệ thống quản lý đơn hàng và quản lý dịch thuật khép kín nhằm giảm tối thiểu thời gian chết trong quy trình dịch thuật, cũng như siết chặt việc quản lý chất lượng bản dịch. Hiện tại, Vạn Tín cung cấp dịch vụ dịch thuật qua lại giữa hơn 70 cặp ngôn ngữ khác nhau và hoàn thành việc dịch thuật hàng trăm ngàn trang tài liệu mỗi năm, và nhận được sự tin tưởng từ nhiều đối tác lớn như Facebook, VinFast, Viettel, VNPT và hàng chục ngàn tổ chức cá nhân khác. Uy tín được tạo dựng và niềm tin của khách hàng đã giúp Vạn Tín trở thành một đối tác chiến lược và đáng tin cậy trong ngành dịch thuật bản địa hóa trong thời gian vừa qua. Điều này không có nghĩa là các đối tác khác không đáng tin cậy, nhưng khi bạn quan tâm tới chất lượng sản phẩm với giá thành cạnh tranh, Vạn Tín luôn sẵn sàng hỗ trợ quý khách hàng với phương châm làm việc lấy nhu cầu của khách hàng là nhiệm vụ và chất lượng sản phẩm là lợi ích. Nếu quý khách hàng đang có nhu cầu dịch thuật bản địa hóa, đừng ngần ngại liên hệ với Dịch thuật Vạn Tín qua website dịchthuậtvạntín.com hoặc qua hotline 0906 246 555. Vạn Tín luôn có giải pháp tốt nhất và tiết kiệm nhất cho bạn. Xin chào và hẹn gặp lại!